Minh xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn về cái pin 12V của Hitachi Nhật Bản, mã là EB1214S. Và đây là cái hộp ngoài của pin chúng ta. Ngoài đây sẽ có thông số của nó: pin 12V 140A, mã là EB1214S, địa chỉ của kia. Và đây cái hộp rất là nhỏ gọn đúng không ạ, dễ thương. Bây giờ sẽ mở hộp ra. Và đây là cái pin chúng ta, cái rất là nhỏ gọn, rất là nhẹ nhưng rất là chắc tay. Và sau đây sẽ có những thông số của nó, sẽ có logo, mã của nó, battery, chỉ của key, những cảnh báo màu xanh này, và tay bóp nó rất là êm. Và đa phần là những cái dòng pin trên thế giới hiện nay đều sản xuất tại Trung Quốc, tại vì đây công nghiệp sản xuất pin là ngành công nghiệp độc hại nên nó sẽ để tại Trung Quốc sản xuất hết. Nhưng mà khi mà sản xuất ra một cái dòng sản phẩm nào thì của Hitachi thì Hitachi kiểm định nó ngặt nghèo, rất là an toàn cho các bạn sử dụng và chất lượng nó cực kỳ tốt luôn. Thì mình đã vừa giới thiệu với các bạn về pin của 12V 140A của Hitachi Nhật Bản. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu bạn thích mọi thấy subscribe, nhớ và like kênh của mình để thể cập nhật liên tục về video mình làm về những dòng linh kiện phụ kiện chính hãng giúp các bạn chính mua hàng giả hàng nhái. Cảm ơn các bạn, xin chào các bạn.